Oh, hello guys, it's me again. So today I'm honored to invite my friend Mr. Đạt. Yeah. Hello everyone. So hello Mr. Đạt. So today you can share with you guys some skill learning English. Yeah. Yes, but I hope you can hear me because it's very loud outside. Okay. Yeah. Okay. So, two important things if you want to be successful in learning another language. Yeah. Number one, you need to work very hard. Học rất chăm chỉ. Yeah. Cần cù bù thông minh. Yeah. You have to work very, very hard. Yeah. The second thing is that you need an effective method. Yeah. The problem in Vietnam is some people, they are just lazy and they don't work hard. But the other problem is many people work hard, but their method to learn language is not good. It is not effective. Yeah. So they work very hard but still cannot improve their English because the method is not good. Yeah. So these need to go together. You need to work hard and you need to have a good method. Yeah. If you work hard and have a bad method, you will not get better. If you have a good method but you are lazy, Yeah. you will not get better. But if you work hard and you have a good method, then you can be successful. Sau đó có thể giao tiếp bằng bất cứ ngôn ngữ nào trên thế giới này nhé. Yeah, well, yeah. Thank you, my friend. And you know, it's better when if you can speak Vietnamese Yes. about skill. Tức là giải thích lại bằng tiếng Việt à? Yeah, Những câu mà anh vừa nói. Yeah. Ok, thì tức là có hai điều quan trọng nhất mà theo ý kiến của anh phải có để thành công học ngoại ngữ. Thứ nhất là mình phải học chăm chỉ, yeah, không lười. Thì nếu mình rất lười, không học chăm chỉ, không ôn lại, không chủ động, không quyết tâm học thì mình sẽ không học được. yeah, Thứ hai, mình phải có một phương pháp hiệu quả. Nếu không có phương pháp hiệu quả thì dù mình học chăm chỉ, mình cũng sẽ không thành công, cũng sẽ không nâng cao. Đấy là một vấn đề mà tôi đã thấy ở Việt Nam rất là nhiều. yeah, Có hai vấn đề. Thứ nhất là có một số người họ muốn học tiếng Anh nhưng họ rất lười. yeah, Họ không học chăm chỉ thì họ không nâng cao được. Hay là thứ hai, có một số người họ rất chăm chỉ nhưng thực ra phương pháp họ học tiếng Anh nó không hiệu quả lắm thì họ lại mất công rất là nhiều, sau đó lại không thành công thì họ thấy rất là kiểu như là thất vọng. Thì theo ý kiến của Yeah. mình phải có cả hai, phương pháp hiệu quả và Yeah. học chăm chỉ. wow, Mình học chăm chỉ mà có phương pháp không hiệu quả thì mình sẽ không nâng cao. Yeah. Nhưng mình có phương pháp hiệu quả mà lại rất lười học thì cũng sẽ không được nâng cao. Thì mình phải có cả hai, phương pháp hiệu quả yeah. và học chăm chỉ mới thành công được. Sau đó có thể speak any language in the world. Wow, okay, thank you, my friend. It's so better for beginner learning English. Yes. Yeah. And and you know, if you want to learn English good, you must working too hard. Yes. And have an effective method to learn language. Yeah, okay, thank you watching video. Yes. Goodbye. Bye bye.